So, good afternoon. Thank you everyone for joining us. My name is Cindy Shao, the president of the Asian American Chamber of Commerce. Today's session brought to you by Asian American Chamber of Commerce in collaboration with the Vietnamese community in Greater Washington, D.C. So we have Bobby Lee here. And Bobby, would you say some welcoming words? Hello, everyone. I want to thank you and also the Asian Chamber of Commerce for putting this, especially to having it for in Vietnamese. And I hope that everybody will be able to get something out of this, and we together help each other out. That's all. Thank you. Yeah, thank you, Bobby. Also, the Vietnamese American Community Service in Maryland, they help us to spread the words and invite the business owners in the Greater Austin Asian American Chamber. Thank you for your participation, and also big thank to Ken Fang, our board member, for hosting us. Due to this. Is now joining. Okay, so next, actually, we really want to express our appreciation to Lee Bosun from Small Business Administration, also Chris Lee from the Virginia Small Business and the Business Diversity. Thank you so much for helping out, and the information are extremely helpful to help the small business navigate at this challenging time. And appreciate your time bringing this valuable information. So next, Chris, you want to start? We will start the presentation, and then if you have questions later after the presentation, Chris and people, they can help to answer. Hi everyone, this is Clay. I want to let you know that if you have any questions, please type it in the chat box. Is there anyone on this call who is not Vietnamese? Should I do this in two languages like English and Vietnamese, or just Vietnamese? So we actually told people this will be conducted in Vietnamese. Okay. So you and Lee will just hang. I'm going to try and share my screen. Yeah, please. Okay, idle and PPP for small business. Cái này from CARES Act. Trong cái CARES Act có nhiều thứ khác mà chỉ có hai cái này là quan trọng cho business mà thôi. So our agency, Chris muốn nói cái agency a little bit. Cái agency này là của Virginia. Nó giống như là cái SBA mà nó chỉ cho businesses ở trong Virginia mà thôi. SBA có một cái department mà cho loans giống như là SBA vậy, mà cái loans này là của VSBFA chứ không phải của nhà băng không. SBA also làm business development, like mentoring giống như school, SBDC, hẹn với lại businesses gặp họ and do counseling. And then we do the SWAM certification. giống như là SBA's 8A certification or women-owned certification, we do the SWAM cho Virginia. Is now exiting. Is now joining. So I will make my slides available to you so you have the information. You don't have to take screenshots or anything. So ba cái link này là ba cái chỗ mà có nhiều information nhất cho businesses. Trước cái SBA website, and then the Virginia government có một cái website, and then SBSD has our own website. So một trong ba cái này nếu mà cần information hay cái gì là đi ra được có nhiều information nhiều nhất. So the CARES Act has idle
PPP, Small Business Debt Relief Program, Small Business Loans, and other provisions. Mà cái presentation này cho hai cái đầu thôi, because hai cái đầu là quan trọng nhất cho small businesses. Alright. So this is the idle in a snapshot. Is Idle now joining. từ SBA, không phải là từ nhà băng. Cái business rate cũng là 3.75. Nếu mà non-profit thì 2.75. Cái này là chỉ cho tiền để cho businesses làm working capital. Maximum là 2 triệu. Mình nếu mình được cái loan, họ chỉ cho mình lúc ban đầu họ cho mình up to 15.000 thôi. Mình không được the entire loan. Thường họ làm cái đó họ sợ hết tiền, nó là 350 tỷ và họ nói là tới tuần tới có thể hết tiền này. So, ai mà được cái loan approved, họ không có được the entire loan, họ chỉ được 2 tháng đầu để cho họ làm business thôi, tại vì up to maximum 15.000, tại vì họ sợ nếu mà cho là có đủ tiền cho mấy cái hãng, vì ai trong nước Mỹ cũng apply cho cái loan này hết. Cái loan này good until cuối năm thôi. So make it eligible. Any business hơn trong the sole proprietor, independent contractor, self-employed cũng được hết. Non-profit cũng được, mấy người lính được. Even bây giờ nhà thờ cũng được luôn, like mấy cái child care của nhà thờ cũng được nữa. So ai mà apply cái idle loan á, thì nếu mà cần tiền gấp thì SBA nói là từ 3 tới 7 ngày là mình được cái advance. Cái advance hồi xưa là mọi người họ cũng tưởng là cái grant, không phải là cái grant, chỉ là họ cho mình tiền trước. Tại vì chờ cái loan xong thì lâu quá. +17035978028 Is Họ now cho mình joining. up to 10.000 đồng. Rồi cái này họ tính là mỗi nhân viên á, là 1.000. So, nếu mình self-employed hay là sole proprietor, mình chỉ có kể mình thôi, là mình chỉ 1.000 trước thôi. Nếu mà có nhân viên thì up to 10.000, 10 nhân viên trở lên đó. Okay, the second loan cho business là Paycheck Protection Program. Cái này là khác, cái này không phải từ SBA, cái này từ nhà băng, mình phải đi thẳng tới nhà băng rồi mình vay tiền cho họ. Cái này thì it's a little bit better. Cái loan amount ít hơn, một cái tiền lời có 1% thôi. Cái này chỉ cho tới cuối tháng 6. Cái này cứ xài cho trả tiền nhân viên với một phần nào của rent này kia, mình mostly nhân viên của mình có lay off người ta. Hey Chris, sorry to interrupt. I'm sorry. That, your voice is kind of choppy. Oh, must be my able internet. to move closer to the Wi-Fi. I guess the Okay. internet not that. It's not coming through very clear. Sounds a little better. Can you keep talking? Okay. Better. So PPP là cho businesses ít hơn 500 employees, nhân viên. Cái này là non-profit cũng được. Pretty much cho ai cũng xin cái được hết trơn á. Mấy người self-employed, independent contractors, even Uber driver, the economy cũng xin được. Nếu mình không có làm được tiền, bây giờ là mình xin cái này là pretty much ai họ cũng cho hết. Mình nếu mình xài cái tiền loan này để mà trả nhân viên á, mình không phải trả lại. Mình phải xài ít nhất 45% cái loan để trả tiền nhân viên hay là trả tiền payroll 208 tuần lễ thì mình phải trả lại hết. Nếu mình không có thì mình phải trả lại. Trong vòng 8 tuần, nếu mà cái số nhân viên, cái số payroll không có xuống á, thì mình được khỏi phải trả. Nếu mình xài cái tiền này trả payroll mà mình lên off người ta hay là mình mướn lại người, mà cái người đó mình mướn lại không có bằng cái người mà mình lo, cái tiền payroll xuống thì mình cũng không được hết forgiveness, mình phải trả lại lần.
trả lương payroll. Nhân viên mình +1919422123 nhân viên hơn 100.000 thì is cái này now nó chỉ joining. cover up to 100.000 mà thôi. It's a whole list of what's eligible. So cho idol là this is the link để mình đi mà apply thẳng tới idol chứ mà khỏi phải đi kiếm tùm lum trong SBA. Này là thí dụ của idol PPP với là idol entity. So nếu mình xin idol lên phải 200.000 thì mình có nhân viên họ cho mình trước 10.000 đồng thì cái tiền lời của mình, cái tiền lương của mình vay is now còn exiting. cái tiền grant, cái finance 10.000 nó mình không có phải trả lại nếu mình qualify, rồi mình nợ là 190.000 mà thôi. Nếu mình xin PPP trả cho nhân viên á, rồi mình xin được 50.000 và mình xài hết tất cả 50.000 để mình trả cho payroll thì mình khỏi phải trả cái 50.000 nó lại, thì mình không có lợi đó mà mình được 50.000 cash. Nếu mình xin hết cả hai idol với lại PPP mình được cái idol loan 200.000, họ cho trước 10.000 and PPP 50.000. Cái tiền loan của mình phải trả lại là 240.000. Nếu mà họ cho PPP mình xài hết cho payroll á, thì mình khỏi phải trả lại cái 50.000 đó. Mà tại vì mình được cái idol grant trước á, thì họ phải trừ cái ra trong 50.000 sợ chỉ trừ 40.000 thôi, thì mình còn nợ 200.000. Là cash mình được total tổng cộng là 250.000. So nếu mình qualify, businesses nên xin cái idol với lại cái PPP tổng cộng lại hết. Và bây giờ là Chris nghe là mấy cái nhà băng họ không có làm PPP cho mấy cái business mà không phải khách của họ, tại vì họ có nhiều quá, họ không chịu nổi cái volume đó. Ra nếu mà mình xin được cái loan là mình có loan application number, cái đó giữ chỗ của mình, trước sau mình cũng sẽ được tiền. Mà nếu mà chờ lâu quá mà không có được cái loan application mà họ sẽ hết tiền, mình sẽ không có được. Cái này là email của Chris, ai mà có cái gì cần giúp sau này thì please email Chris. And I'm done. Are there any questions? Yes, hi Chris, Vin. Ngoài Chris apply for cái idol loan đó là mình qua nhà băng hay là đi thẳng với là SBA? Tại vì online SBA nó cũng có cái application đó. Ai từ SBA mà phải đi thẳng tới SBA. Cái link đó là cái presentation mình đi cái link đó tới thẳng cho application. Either way. +17036243576 is now joining. So có question from Van. Cái loan để trả tùy theo cái loan, idol mình trả cho work capital. So, cái gì mình cần để mình làm cái business của mình, payroll, rent, điện, tiền nước này là mình xài được hết. Còn cái PPP là chỉ có trả cho nhân viên mà thôi. Em hỏi question này. Hello. Hello. Yes. Yeah, chị cho em hỏi em là chủ tiệm nail á, khi mà bắt đầu từ ngày 20 tháng 3 là em cho nhân viên nghỉ hết, nhưng mà tính chất của tiệm nail là khi nhân viên nghỉ á, là họ không có được lãnh lương, và khi họ làm họ mới được lãnh lương. Thì em có apply được cái PPP loan không, là tại vì cái tiền này là dành để trả cho nhân viên, nhưng mà trong cái thời gian nghỉ thì nhân viên không có đi làm thì họ đâu có lãnh lương đâu. Thì em có được nếu mà em apply thì em có được nhận cái PP loan không? So cái nhân viên là W2, nhân viên là 1099. Cuối năm họ trả mấy làm sao?
nhân viên em á, là một nửa nhận 99, 1099 và một nửa thì nhận W2. So em qualify cho mấy người W2. So kể mấy người W2 chứ mấy người 1099 thì không có kể được trong cái PPP. 10 người Plus W2. 1717521737 is now joining. 10 người W2 đó chị, thì em cũng trong thời gian này á nghỉ việc, những người đó cũng không có được lãnh lương luôn. Plus 170333674430 is So now joining. họ sẽ lấy cái 2 tháng average, trong cái coi cái tiền lương của chị là bao nhiêu, mà chị trả lương bao nhiêu. So họ cho chị cái tiền đó, chị phải mướn lại mấy người thợ nên chị trả họ được. Mướn trong thời gian này hả chị, họ đã đi apply unemployment hết rồi. Dạ, sao chị mướn người khác được, không phải bắt buộc mướn mấy cái người mình lay off. Sao mình đủ số cho họ thôi, họ đó chỉ có 10 người, bây giờ mướn 10 người khác được. Bây giờ chị chưa có cửa mà phải không? Đóng cửa. Bây giờ là đã đóng cửa thì làm sao mà mướn họ trở lại kia, đâu có việc đâu mà làm chị. Sao mình phải chị nào mà cho chị mở lại thì chị mướn được. Mà bây giờ thì chị cứ apply cái loan trước đi. Chị phải giữ cái chỗ, chị phải lấy cái application number thôi, là chị chờ lâu quá mà chờ tới mở tiệm mới làm là chị không có được tiền đâu. Bây giờ cứ apply phải không chị? Dạ. Ok. Chị thì em đã apply cho cái loan 10.000 rồi. Thì ok. có nên apply thêm cái PPP này không? Yes. Chị nên apply cái PPP luôn, tại chị phải cho chứng minh chị có hồi xưa 2 tháng trước chị phải có nhân viên. Chị ơi, mình có phải apply qua nhà băng không? PPP mình apply qua nhà băng. Nhà băng của mình phải không? Dạ, nhà băng của chị á. Nếu mà chị không có cái đó họ sẽ không có làm loan của chị đâu. Sao ạ? Chị nói lại dùm được không? Chị phải đi cái nhà băng mà đang có cái account đó, chứ chị tới nhà băng khác họ không làm của chị. Những giấy tờ cái đó để apply cái đó chị. Mình có đi từ nhà băng của mình rồi mà chưa có available để apply online đó, thì mình cứ phải chờ thôi hả? I didn't hear that. Chị nói lại được không? Mình nói là mình có check online đó, thì mình thấy là nhà băng của mình nó chưa có nhận application online, thì mình cứ phải chờ khi nào nó nhận application thì mình mới apply được, đúng không? Nhà băng chị là ai vậy? Thì bây giờ là đúng hết tất cả mấy nhà băng lớn nó nhận hết rồi. Capital One đó. Oh, Capital One still behind. Vibo, do you know that Capital One is not taking applications online for PPP? I don't think Capital One is, but there are a lot of other online bankers like Ready Capital and Cabbage.com. I'll put on the message box. Thể chị phải đi vô nhà băng, tại vì ông nói là Capital One không có làm online. Mà sao không mình cứ lên online mình có đọc thì nó lại bảo mình đừng có ra branch, mình cứ chờ nó load cái ready. Nhiều Chris nghe là nhiều cái nhà băng lớn nó không có ready. Nếu mà như vậy thì mình cứ phải chờ thôi, mình không có apply đúng không? Thì mình không có account trên the other bank. Chị có nhà băng nào khác không? Cái tiền công của chị có làm business thì chưa chính nhân của chị có same bank không? Không, cái business không có cái Capital One à, thì cho nên mình đâu làm gì được đâu, đúng không? Chị có nhà băng khác thì chị thử đi, tại có a couple nhà băng mà nhỏ nhỏ thì nó có làm luôn cho mấy người khác chứ. Cái sợ nếu chị chờ lâu quá thì nó sẽ không còn tiền cho chị á. Thì thế, cho nên mình sốt ruột, nhưng mà từ vì thằng Capital One thì mình có mỗi một nó thôi à. Dùng mướn lại sau. Hi, this is Bobby. Yes, Bobby. I wanted to ask a question. Nhà hàng đi, họ có mấy người mà làm tiền tip, ok? Mà họ cũng có W2 mà họ trả nhận á. Are they able to apply for this and get the pay that
the average pay that they get from the tips and everything? So that would be through unemployment if they're asking for salary, because mấy người làm nhà hàng đó họ không phải là business owner. Cái PP là cho mấy người business. Nhân viên của nhà hàng này kia phải đi unemployment with the PEC. PPP là cho employer. So mình có nên khuyến khích employee của mình đi apply unemployment không? Dạ, nhân viên đi apply unemployment được. Được không? Thì chị nói sao? Please mute yourself with background noise. Thank you. Ai có thêm câu hỏi gì để hỏi cho mấy cái chương trình này không? Yeah, em có một câu hỏi là em with the PPP program á, là nó nói là mình phải xài cái tiền đó trong 8 tuần khi mà mình nhận được cái loan đó đó. Và giống như mình apply bây giờ, xong rồi tuần sau nó cho mình 50.000. Xong rồi từ tuần sau á, mình có 8 tuần nhưng mà nhà hàng mình không có mở cửa được. Thì vậy chị có suggest là mình nên wait để mình apply cái loan PPP không? Anh là nhà hàng hả? Yes. Okay. Because cái PPP đúng là mình phải xài trong vòng 8 tuần sau khi mình được cái tiền. Nhà hàng, bây giờ nhiều nhà hàng mở cho carry out. So nếu anh muốn anh mở cho carry out được. Yeah, but khi mà em mở carry out thì em không có fully staffed, so I can't be, forgive the loan. Không có xài hết tiền đó phải không? So cái tiền đó là họ lại nhìn cái payroll của anh trong 2 tháng trước thôi à. So nó không có cho mình the maximum, nhiều khi nó không có cho mình the maximum, nó cho mình đủ để cho mình trả tiền lương cho nhân viên cho 2 tháng thôi. That's why nó cho mình trong vòng 8 tuần để mình xài hết. Ý em nói là đừng có nên wait để mình khi mà giống như là maybe in July mình apply không, để trong not July but like middle of June apply for, so I can fully staff in before June 30th. Okay, so on này June 30th là hết, cuối tháng 6 là hết rồi. Mà bây giờ nhà băng nó làm cái tờ đúng họ nói là trong vòng mấy ngày được, mà nhiều người 2-3 tuần lễ rồi cũng chưa thấy tới đâu hết. So Chris nghĩ nếu mà mình apply á, it takes time để họ process ở underwriting này, thì mình không có được tiền liền đâu. Nếu mà chờ tới tháng 5 apply, thể tháng 6 được tiền thì mình xài được trong vòng 8 tuần lễ. Chris chỉ sợ là tại vì cái tiền này, cái thời gian cho cái tiền này rất là ngắn. Mình chờ lâu quá thì mình sẽ không, ai cũng apply hết, họ có cái application số rồi, họ có giữ chỗ của họ. Nếu mình không có giữ chỗ nữa mình sẽ không có được tiền. Chris chỉ sợ có bao nhiêu đó thôi. Yeah, em thì cũng sợ là em apply xong rồi 3 ngày sau nó cho em tiền đó, xong rồi cái em không mở nhà hàng được, em không xài được tiền đó, nên em cũng phải đợi. Đối với em á, thì nhà hàng của em thì chắc em phải đợi tới I guess May, khoảng 15 tây tháng 5 em mới apply. Okay. Họ đang chờ Congress sẽ cho thêm tiền, so có thể là mình sẽ được nhiều tiền hơn. So nếu mà hết tiền họ sẽ cho thêm, because nếu mà businesses cần thì Congress phải cho thêm tiền rồi. So nếu mà anh chờ tới giữa tháng 5 chắc có thể được. Mình đừng có chờ tới tháng 6. Thì em muốn nói để cho mấy người hiểu là đừng có apply sớm quá, tại vì em đọc trên mạng á, là mấy người apply sớm quá, đây có cái tiền đó 200.000 luôn nữa mà đây không có mướn người lại được hết. Xong rồi giống như người làm cũng không chịu đi làm nữa, tự vì nó có tới 600 đồng extra tới July 31st, so nó cũng không chịu đi làm nữa. Tại vì nó nói safety, tao không chịu đi làm, rồi không ai chịu đi làm, so the timing doesn't really work with the PPP program. So để cho
cộng đồng mình để biết á, chứ đừng ai mình first apply xong rồi nữa không có được apply for forgiveness, xong rồi nữa phải trả nợ cũng vậy thôi. Cuối cùng là mình phải mở cửa sớm hơn, và mình giống như là mình có thể we put our safety out there and we're not making the money and we have to get that loan back. In a way is negative for the business. Yes, but nhớ rằng nếu mà apply cho cái loan này, bank nó phải làm underwriting này kia nọ, không có cách nào mà mình có tiền liền được hết á. So mình plan cho cái thì giờ của nhà bank nó approve và mình cái disburse này kia nọ, and then mình sẵn sàng để mướn thợ mới. Mình không có cần phải mướn là mấy cái người thợ cũ, miễn sao mình đủ thợ giống như hồi xưa thôi. Hồi đó nếu mình có 10 nhân viên thì bây giờ mình mướn lại 10 nhân viên giống như vậy thì không sao. Dạ, thì em cũng nghĩ như vậy, nhưng mà bây giờ em nghĩ chắc cũng I would say like tháng 5 cũng không có ai dám đi ăn nhà hàng hết. So. Dạ, nhà hàng thì bây giờ họ sống nhờ take out thôi à. Yeah. Nhưng mà đây là Bobby đây thì bây giờ đó quý vị phải biết cái tiền mà cho loan á, thì đầu tiên là 250 tỷ. Nhưng mà trong cái tuần đầu tiên á, là apply là cũng là hơn 140 tỷ rồi. So you know right now cũng không biết coi còn bao nhiêu tiền nữa. Thì chị Chris có nói là mình apply là để làm chi, để mình first come first serve, phải nhớ là như vậy. Dù là bây giờ Congress họ đang bàn là thêm cái CARES Act 2 đó là sẽ có thêm 250 tỷ nữa, nhưng mà mình cũng chưa biết nó sẽ approve hay không. Mà thì đương nhiên là cũng sẽ cần cái số tiền đó, chứ 250 tỷ thì cũng chưa có đủ để mà bail out nguyên cái economy này. Thì nếu mà quý vị nào mà cần cái số tiền đó, nên apply, tại vì cái thời gian á, dù là cái idle loan họ nói 4 tuần, có thể 6 tuần, có thể 8 tuần. Lý do là tại sao? Tại vì bây giờ là so many people apply, nên vậy cái average time là 4 weeks, but cái đó là average thôi. It could be 8 weeks. Rồi cái PPP may take 2 weeks, nhưng mà có thể là nó sẽ kéo dài hơn, là tại vì bây giờ là có rất là nhiều người họ apply, biết bao nhiêu applicant. Yeah, they can't handle the volume. They're very behind. Bây giờ ví dụ mình đợi tháng 5, tháng 7 rồi apply, chưa chắc tháng 9 mình mới có tiền, dù là có tiền ở đó để đưa cho mình. So you have to take that into consideration too. Thì cái quan trọng nhất là trong lúc mà mình làm mình phải có mấy cái giấy tờ đầy đủ, và mình phải biết là cái tiệm của mình có bao nhiêu người, and maintain that number of payroll, đúng không chị? Dạ. Với Chris nghe hồi hôm qua là một cái analyst họ nói là 350 tỷ mà trong cái CARES Act là có thể tuần tới là hết tiền rồi. Thành ra SBA mới cho cái idle loan đó. Nếu mình xin được cái idle loan, họ chỉ cho mình trước 15.000 maximum thôi à. Hay là actually it's 2 tháng working capital or 15.000 maximum. So họ không có cho mình entire loan bây giờ được. Thì nếu họ cho hết là không có ai, mấy cái người mà apply sau này sẽ không có được tiền. Với lại tôi có thêm một cái ý kiến này, tôi cũng có một cái thông tin, đó là nếu cái idle loan đó cho những người business, ví dụ vay 200.000 chẳng hạn, thì cái lúc mà mình sử dụng cái tiền đó, mình nhận được cái loan đó, chính phủ sẽ trả 6 tháng tiền principal interest, tức là cho mình luôn đó, 6 tháng mình không phải trả tiền lời và tiền principal. Actually cái idle loan là SBA nó cho tới 1 năm sau mình mới bắt đầu trả lại. Dạ, nhưng mà cái này đó là trả 6 tháng cho mình luôn đó, tức là giống như họ khất cái nợ cho mình luôn đó. Hình như cái đó là cái mấy cái SBA loan khác như 7 loan với lại là 504, chứ không phải là cái này. Cái này nó miễn mình khỏi trả trong 12 tháng, 1 năm sau mình mới bắt đầu trả. Ok, dạ, cảm ơn. Libo. There's Yes, a I'm question. here. Okay, so the idle loan is payment is deferred for 12 months, right? That doesn't fall into SBA relief. That for 7A and 504 are other loans, not for the idle, right? So
New, so existing 7A and 504 are also being deferred, and the Yes. new 7A and new 504 loan requested from this point on are also enjoy this deferment. Okay. Thì Chris, chị có thể cho mọi người cái the best way để apply. Tại vì there's a misconception là nhiều khi họ đi tới nhà băng thì họ kêu mình phải lên online. So can you tell them what is the best way để apply cho mấy cái loan này? Ví dụ the EA versus the EIDL or the CARES Act. I'm sorry, Bobby, can you repeat that? You were breaking up a lot and I couldn't hear the question. I just wanted you to let people know là cái cách nào mà apply cho mấy cái loan này the best. Do they go out to the bank or should they go online? And for each of the loans, and also let them know whether they can apply for all 3 loans at the same time. Yes. So nếu mình cần tiền để apply for EIDL and PPP, and lúc mà mình apply cho cái EIDL, mình check cái box thì mình xin cái advance. So all businesses should apply for both. Cái EIDL loan là mình apply thẳng với cái SBA, cái website mà nãy Chris gửi trên cái slide. I will send that. Còn cái PPP là của cái nhà băng. So mỗi nhà băng nó có cái process riêng của nó. Mình phải hỏi cái nhà băng của mình họ take applications kiểu nào. Vì họ có different documents mà họ cần. PPP là definitely của nhà băng cho. And then EIDL là của SBA, đi thẳng với SBA. Có nhiều nhà băng bây giờ tại vì họ nhiều cái volume nhiều quá, họ không có handle được. Họ chỉ có làm khách của họ thôi. But mấy cái nhà băng nhỏ hơn đó, thì họ có ít khách hơn, họ có làm loan cho mấy người mà không có phải khách. Họ chỉ yêu cầu là mình phải mở cái deposit account and then họ sẽ làm cái PPP loan cho mình. So nếu nhà băng của mình mà không có làm được, mình đi nhà băng. Mấy cái nhà băng thường mấy cái chỗ đó giống như credit union đó, họ hay giúp nhiều về mấy cái small business đó. Nếu mà mấy nhà băng kia mà bà bận quá đó thì go to your local credit union. I believe that they can help a lot with more. But some of the regional banks, like I know Freedom Bank, are doing clients outside of their clients. And I think Lebo said Cabbage and Ready Capital. I also think VCC, Virginia Capital, something, is also doing non-clients. Bảo mới thấy một cái message từ Lebo nói là cái EIDL advance up to $10,000 là and can be used for any business expense. Chị Chris có thể elaborate on cái đó được không? Yeah, so cái EIDL là cho mình run cái business, so all working capital, cho mình trả tiền rent, tiền điện, tiền nước, tiền payroll, everything để mà mình trả lúc mà mình làm business bình thường á, mình trả nợ, account payable, mấy người vendors này kia, hết tất cả để mình xài cho business được. Còn cái PPP nó khác là tại vì cái đó is only cho payroll. Với lại trong cái payroll thì nó tính là nó cho một phần của mortgage, rent này kia nọ, mà ít lắm mình phải xài at least 75% của cái PPP để xài cho payroll. Mà mình không có xài cái PPP với lại cái EIDL for the same cost được. So nếu mình xài EIDL để mình trả tiền payroll cho tháng 3, for example, mình không có xài PPP để trả tiền payroll for tháng 3 for the same people được. Mình phải xài nó for different things. Nếu mình xài EIDL để trả tiền payroll thì mình xài PPP mà trả tiền payroll nữa đó thì mình không có được cái PPP forgiven. Mình phải trả cái đó lại, nó không có forgive mình cái phần đó. Rồi bây giờ nếu mà bây giờ đó Bảo có một cái tiệm nail hay cái nhà hàng đi, would you say it's better to get the EIDL loan thì tại vì cái đó là họ sẽ cho 10.000 để trả for any business expense whatsoever, correct?
Yeah, so cái idle mình xin up to 10.000 advance được. Cái đó là tùy theo cái number of employees. Nếu mình có 10 nhân viên á, thì mình sẽ được 10.000. Nếu mình có 3 nhân viên thì họ sẽ cho mình 3.000 trước thôi. Mà cái đó là mình khỏi phải trả lại. Vậy là mỗi 1.000. Nhưng mà employee là coi như W2 chứ không phải là 1099 đúng không? Dạ. Okay. Cái idle thì mình xài cho nhiều other cost được hơn, mà cái phần tiền lời của nó cao hơn. So cái PPP cái tiền lời có 1% mà, trong khi cái idle là almost 3% for businesses. Thành ra ai cũng muốn cái PPP hết, tại vì cái đó mình khỏi phải trả lại nếu mình xài cho payroll. But cái idle thì mình xin được nhiều hơn, với lại mình được xài cho other things. But the best thing là chứ xin cả hai đi. Nhưng mà cái IO đó trong cái advance up to 10.000 đó là mình không cần phải trả lại đúng không? Dạ. Nếu mình xài cho business expense. Nếu mà mình cho một cái idle advance là mình không có phải trả lại regardless. Làm sao mình biết được là mình cần vay bao nhiêu tiền khi Is mình now apply for exiting. cái idle? Cái idle thì lúc mình làm cái application để SBN nó chứng minh cái mình cần bao nhiêu, nó cho mình vay bao nhiêu. Cái đó mình không có xin cái amount được. Cái đó SBN họ giúp mình. So họ coi cái working capital mình cần bao nhiêu. So lúc mình làm cái application đó mình phải nộp giấy tờ mấy cái nộp cái expense này kia, thì nó sẽ coi cho cái report của mình là mình cần bao nhiêu, nó sẽ cho bao nhiêu. Em nghe chị Hương. Dạ hiện tại giờ em đang có việc tí xíu gọi chị được không? Dạ em đang ở trên họp ở Is trên now phone của exiting. chủ phố Eden á. Dạ thưa chị. Xin lỗi, có gì mute giùm nha, nếu mà có nói chuyện riêng tư. Chị Chris, chị có thể nói cho mọi người biết trong lúc mà apply cho mấy cái loan này đó là mình phải cần những cái giấy tờ gì mà để chứng minh pay expenses. Chị có thể nói sơ về mấy cái đó được không? Yeah, so hold on one second. Okay. Họ nói pretty much là mình cần okay. Giấy tờ business của mình là cái articles of incorporation, bylaws, cái bằng lái xe, cái payroll expense form của mình, cái mình file mỗi quarter 941 filings or the annual 940 filings, payroll summary report, state profit statement and loss, với mấy cái nợ của mình like mortgage hay là rent, với lại tiền điện, tiền nước, mấy cái utility. So cái đó là basic what mình cần. Nhiều nhà băng nó sẽ đòi something other, but that's a basic what all banks will đòi giấy tờ đó. But mostly it's payroll information với lại financial documents. Mấy cái expenses của mình á. I can send an email all that out. It's a long list. Yeah. Please, because I'm sure nhiều khi nhiều người Việt Nam mình mấy cái giấy tờ thì mình cũng không có biết rành lắm, so it's very important that we know, để tại nhiều người họ apply, nhiều khi cái business họ chỉ kiếm được 10.000, họ đi apply cỡ 200.000 and they get approved for 5,000 and they ask why. So a lot of these things are happening. And một cái loan amount là họ những cái thủ tục 2 tháng là working capital. So cái đó giống như lúc mình đi khai thuế mình gặp CPA mình phải đem giấy tờ để mình khai thuế á. So it's basically everything mình khai thuế, mình đem cái giấy tờ thuế đó vô, thì nếu mà thấy là trong vòng 2 tháng mình chỉ cần 5.000 để mình run cái business, để trả tiền điện, tiền nước, tiền nhà, tiền nhân viên này kia, thì họ chỉ cho mình 5.000. So it depends on mình cần bao nhiêu mỗi tháng để mình run the business. So mình không có xin hơn được, tại cái SBN nó không có cho cái đó. SBN họ determine cái loan amount của mình là bao nhiêu.
Rồi rồi nếu mà mình chưa khai thuế 2019 thì sao? Mình có thể dùng 2018 hay không, hay là mình phải khai thuế 2019 cộng với 2020 luôn hay sao? Nếu họ không, Chris không có nghĩa họ cần giấy tờ thuế của mình năm nay, họ chỉ cần coi 2 tháng trước á, cái tiền cái operating expense của mình bao nhiêu thôi. So Quý vị nào có muốn hỏi also, câu hỏi nào thì cứ hỏi nha. sorry, so Libo, from SBA, he keep posting important information at the chat box. Yeah, if you're online right now, you can actually check those messages. Thank you, Libo, for sharing those information. And Chris, thank you so much. And also, Libo, if you have anything you want to share to the attendees, anything maybe Chris didn't mention, or So I some also send out my email address for information? people. Oh yeah, Chris' email there. If you want to invite her to your future events, please just state that email. Yes, so I'll make myself available, and if you have any questions, you can email Chris or me at the address you see. And if you have any specific questions, feel free to email us. There are still changes with this the PPP loan. The PPP loan is only about less than 2 weeks old, so there's a lot of details. We don't have. The SBA hasn't formulated, so there may be scenario questions specific to your business, and we have to elevate your question and to get more clarity. Chris, hello. Yes. Yeah, Chris. Hi. This is Stephanie. Can you tell me a little more about the loan? It's called EIDL. The EIDL? Is that EIDL? Or the injured EIDL loan. disaster loan? Yes. Oh, okay. So got it. So so they need to collect all the proof. We need to submit all those documents to them via email, or we just run the summary and average each month. Is what now are exiting. So Libo, how is the express. loan process for EIDL? Because you guys are doing that. Do they submit the requested documents, or is it just an application? They fill all the information in the application. Okay, because I did look into it. So once we input all the information, they'll give us like a number. Is there some kind of number? Because I haven't loan finished it yet. Number. So is that what we need, like to register the loan? So here, this is Libo from SBA. Hi, When you apply, did you get the option to choose advance, EIDL advance? If you choose yes, or if you select that option, you would get up to $10,000, and the rest of the amount you request will be processed, will be in the queue for processing. So the EIDL advance is an option you can get in a quicker time, but the rest of your loan amount will be processed by the loan underwriter. Okay. And you're only giving out 15,000 max, right now? Yeah, yes, that's a cap for now. Working capital, yes. Yeah. Does it have we have to wait until they'll send you a notice whether you approve or not? Is it just automatic approve? You just have to wait until they notify you, or what will be the next step once we apply? How long? We send you the application. How long ago did you apply? Oh no, I just looked into it last night. So I got an email from you guys. So I haven't done anything. So I don't know what will be the best way, because there's too many options to go, too many kind of loan. Yeah. And I have to read each by each. So, but I think the EIDL loan will be the ideal. Yeah. So the EIDL loan under normal circumstance takes about 4 weeks from application to for you to receive the money.
But this Okay. is not norm. This is not normal circumstance. Our website crashed one time already, and the website you saw last night is a new website, and the new website is streamlined process, extremely easy to use, and the SBA has changed the underwriting standard, reduce the credit score required, and it doesn't require collateral up to $25,000. So the threshold is very low for people to apply and to get accept for the loan. Okay. So as long Is now as exiting. like we finish, like we complete the I think it was like a 1 or 2 page, like there's two questions they ask you, like your annual gross sales, or so those are the evidence, or and then what are the expense? Is that all they ask? And then, or do we have to provide additional information later to send the proof? Like earlier Chris mentioned, like those bills and Is now tax. joining. So whatever was asked on the screen, or whatever is asked on the screen that you see, is what you need to provide. You may be required to provide document to show evidence of your document later on. But for now, it's really streamlined, and that's all you have to do. Okay, got it. Okay, thank you, Legal. Thank you, Chris. You're welcome. So Legal, Hello, did they can you upload the document? Hello. This is Bobby. I have a question. Okay. Okay, based on the EIDL loan or the CARES Act, let's say if somebody has a business but they have a lot of money in the bank, they have a lot of assets, does that matter in applying for the loan to help out the business? So it definitely helps because it shows that you have equity. But however, the SBA loan is underwriting based on the cash flow. So the cash flow of your business prior to this COVID-19 impact, that's what's determined the loan amount and also the eligible amount. So it helps if you have money in the account, because you want to apply when you don't need the money. If you actually don't have any money and you're applying, then you're in a dire situation. Well, I guess my point is my question is, if I I have over $1 million, people might say, why would you even need the loan to help out your business? So a lot of people have a lot of cash in their account. Would they still be approved for the loan? Even if it shows that, hey, you have money to bail yourself out. That's the question that I'm asking. Okay, so understand the question for the SBA is it doesn't really look into how much you have in the account, and if you apply and you're eligible, you will be approved. But the question you need to decide is that this is a loan. So when you apply for a loan, you have to pay not only the principal, but you also have interest. So if that's an expense you want to, you can wait. If you have the, if you can afford to wait it out and maybe the situation turns around, you have more revenue, you don't need to apply. But if you feel like you need to secure your cash flow for your business, then you should apply. So it's a decision you have to decide. But also remember. Hey, Bobby. So keep in mind that you may have cash in the bank, you don't need it yet, but this is a loan, and if you feel that you get it and you don't need it afterwards, you can pay off the full amount without prepayment penalties, and there's no interest in anything until after 12 months. But also, the reason I'm asking is, you apply for the loan, but there's that forgiveness, so you don't have to pay that forgiveness back, correct? The advance, yes. Oh, the advance. Yes. So, that's the question that I'm asking is, a lot of people, they have a lot of money in the bank, but their business is not making money now. So they want
to be able to, get the loan to pay for certain things? And should they even apply? Would that, matter that, they might have $1 million in the So bank, yeah, that so they will be rejected or they Yeah, will there's still room be for approved? scammers. Yeah. so this is not a decision for SBA to make. Yeah. You're eligible and you can apply. If you need to apply, it's up to you. If you have enough money and you just you don't really need, there are a lot of businesses that need the money. But however, on paper, you're eligible to apply. And whether or not you want to apply, Okay. that, Yeah. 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 Thank you. You're welcome. Any other Có ai có questions? câu hỏi nào về any other questions? Dạ chị cho hỏi về cái khoản vay PPP á chị. Yeah. Dạ tức là khi mà mình apply vô á, thì người ta sẽ cho mình sử dụng khi mà mình có tiền đó thì người ta sẽ cho mình sử dụng trong cái khoảng thời gian là 8 tuần đó không chị? Yeah, 8 tuần lễ. Nhưng mà nếu mà từ lúc mà mình nhận tiền rồi sau 8 tuần mà chính phủ vẫn chưa cho mở cửa thì mình làm sao mình sử dụng cái số tiền đó, hay là mình sử dụng sau đó? So đúng lý là mình phải xài 8 tuần lễ sau khi mình nhận được tiền. But I'll ask Libo. Hey Libo, the question came with PPP. So if you have only 8 weeks to use the money once you get the money, what happens if your restaurant or store is not allowed to open yet? So that will be a question nobody knows. Now it may be another bill or another act of Congress, another relief in the program. But what we have is 8 weeks for payroll relief. Yeah. Tức là có nghĩa là trong cái thời gian 8 tuần đó, nếu mà mình phải sử dụng trong khoảng thời gian 8 tuần đó, nhưng mà nếu mà mình không có mở cửa thì mình đâu có sử dụng được cái gì đây. Và bây giờ thì họ chưa cứ biết là họ sẽ quyết định sao, tại vì mỗi tiểu bang nó khác, như là June 10 tại Virginia tới June 10 và governor mới cho hết stay at home, còn bên Maryland với DC này kia thì cái thời gian của họ khác. Thành ra như Libo hồi nãy nói, cái PPP này nó còn mới quá, nó mới có được 2 tuần lễ thôi à. Thành ra mỗi ngày SBA với lại Congress họ có mấy cái điều kiện mới họ phải ra cho mấy cái nhà bang. That's why nhà bang họ làm không có được. Tại mỗi ngày cái underwriting rules nó thay đổi, và cái loan của nó thay đổi chút xíu, thành ra mình phải chờ thôi. Họ chưa có biết hết, tại vì cái này mới quá đi. Vậy mình có cần phải apply sớm không? Tại vì nếu mà apply sớm thì cái số tiền nó tới sớm rồi mình lại không xài được gì hết cho tới khi mở cửa. Well, Chris nghĩ nếu mà Chris là business owner thì Chris would apply sớm, tại vì mình phải giữ chỗ của mình để mình được tiền. Nếu mà Congress không có cho thêm tiền, nó chỉ cho có 350 tỷ này thôi, trong vòng 2 tuần lễ nó hết tiền, mình apply trễ quá mình sẽ không có được anything. Thành ra nếu mà được tiền á, mà mình không có xài hết á, thì để coi cái SBA nó sẽ trở lại, nó nói làm sao với cái tiền mà mình không có xài hết, nên mình phải trả lại cái phần đó mà mình chưa có xài. Hay là cái phần mình xài rồi á, tại vì mình xài cho payroll thì cái khúc đó mình khỏi phải trả lại. Nếu mình không có xài hết thì mình trả lại phần mình xài không nổi. Thành ra cái đó SBA chính họ cũng không biết họ sẽ tính làm sao nữa. Và cái PPP với lại cái tiền vay mà 10.000 đó chị, thì hai cái đó nó có liên quan gì với nhau không? Hay là cái PPP là is a different loan from EIDL. And the EIDL advance is cái 10.000. So EIDL advance is part of cái EIDL loan. Nó chỉ cho mình trước up to 10.000 để mình trả nhân viên với trả tiền để mình keep cái business mình open. Nếu mà khi mà mình apply cho cái PPP á, thì nó có trừ lại cái 10.000 kia không? Hay là Yes. So nếu mình mà có cái EIDL, mình được cái advance of 10.000 đó mình không có phải trả lại. So nếu mình xin cái PPP á, thì cái mà họ cho mình cái forgiveness á, nếu mà họ forgive bao nhiêu thì họ trừ ra cái 10.000 mà mình đã được trong cái advance rồi. Cái 10.000 á mình apply thì bao lâu mình, bây giờ thì em đã apply cái 10.000 rồi chị. Em có cái số confirmation nhưng mà em không có nhận được email no refund until now á chị. Thì bao lâu thì mình được mình biết chị? Thì lúc trước họ nói là trong vòng 3 tới 5 ngày là mình được cái advance, mà tại vì cái volume nhiều người apply quá đi họ không có làm nổi. So bây giờ là
Chris chưa có nghe anybody mà được cái advance rồi hết á. Nhưng mà nó không có cái report, nó không có cái reply, nó không có cái signal gì cho mình biết là nó đã nhận chưa. Mình chỉ có cái app, sau khi submit mình chỉ có cái confirmation number thôi. +17175217037. Để Chris hỏi Is now Libo. exiting. Hey Libo, there's a question about once they apply for the loan, they don't get, other than a confirmation that their EIDL loan has been submitted, do they get any other communication from SBA? No, they do not. They should they can check on this dashboard for status, but they should hold on to the confirmation number. And I think the Treasury has dispersed the fund recently, so if they apply, they should get the EIDL advance pretty soon. Okay. So chị should có cái advance 10.000 chắc trong vòng tuần tới hơn. So Libo, will it be deposited directly into their bank? Yes. So when they apply, there's a screen asking for their account number and and number, so they can input and the money will deposit to their bank account directly. Là how mình check nó nha chị? Làm sao mình check để bây giờ mình muốn check để mình biết cái tình trạng của mình nó tới đâu á chị? Libo, can you put out the link to the dashboard so people can check their loan application? Yes. So I put a link on there, and the website is called COVID-19relief.sba.gov. So this is the application website, and it is also the dashboard for your loan status. And so SBA has office process the loan, and I'm not in that office, so I do not have access to check loan status, and I do, so this is something that once you apply, you would have to check the status because it involves personal information and financial information. Chị có thấy cái website mà Libo viết cho chị vô, chị coi cái status của cái loan của chị không? Em không biết cách nào để em đi tìm cái để vô để tìm để check cái status đó chị. Em nghĩ là không có cách nào để check được, phải gọi điện thoại lên check thôi. Trên cái website mà anh vừa gửi qua không có cái chỗ nào để check cái status hết. Đây là cái application. Because Libo mới nói là cái đó là application mà có cái dashboard luôn mà. Mà không có. Yeah. Không có hả? Em đã mở rồi luôn, không có cái chỗ nào hết. Chỉ có số điện thoại để gọi lên customer service thôi. Hey Libo, they're saying that the website you sent, there's no dashboard, there's only a phone number. It's just the application. So that I guess that will be the thing that's the application website, and I do not know if they log into this application website, they can see the status of their loan. So unfortunately, I do not see the application portal unless I submit the application myself. And I would just say +16782009048. I would just say Is be now patient. exiting. I would just say be patient with this process. If they have a confirmation number, their application is in the system, and they should be receiving the EIDL advance soon. Okay. Miễn sao chỉ có cái số cái application confirmation là được rồi. I actually tried initially at the first stage, you are able to create an account, so login password, and then the second stage, they don't have that anymore. Basically, you apply online using the link you Libo provided, and there's no like a login the password. Basically, you submit and then you get the confirmation. There's no login at all. Yeah, I guess you just have to wait patiently. Chris, I have a question for you. Yes. Because our chamber, we serve Maryland, DC, and Virginia. Maryland, they do have different grants and loans available state-wise or county-wise.
Virginia, do we have anything like that? Or We any? don't currently. I know a lot of the localities are also working on it. We're all working on it. I know the counties are going to have grants for businesses along with the state. I can't tell you how much or when, but I think the governor is working on something for that. When you see county, is that certain counties or all the I've counties? already heard from Fairfax and Arlington counties. Okay, great. I know they have a small business loan possibly available, but not the grant. I think everyone's trying to work on a grant of some kind for small businesses in their area. Okay, that's nice. How about the nonprofit? Chị Chris, Yeah. em muốn hỏi chị Chris về cái idle loan á, rồi chị nói là có cái option check cái advance, so cái advance là nó cho mình trước 10.000 đúng không chị? Up to 10.000 maximum. Up to 10.000. Yeah, đó là tùy theo số nhân viên của mình. Tùy theo số nhân viên. Ví dụ mà mình self-employed có được không hả chị ạ? Nếu mà cái business của chị self-employed chị được để cho chị thôi là chị được 1.000 thôi. Là cái giống như công ty của chị LLC nhưng mà just only một người, 2 người vậy thôi. So là based on 2 người ownership thì 2.000 vậy thôi. That's cái tiền đó là tiền advance chị hả? Yeah. Rồi còn cái loan là mình khai bao nhiêu trong mỗi tháng thì nó cho mình mượn 2 tháng à. Yeah. Rồi cái phần nào là forgiveness chị? Cái phần nào là mình không là cái đó là cái PPP. Cái loan đó là nó khác, cái đó là mình đi nhà băng mình phải xin, mình mượn tiền để mình trả nhân viên của mình. Nếu mà mình xài cái tiền của cái PPP để trả nhân viên á, at least 75% của cái tiền đó thì mình khỏi phải trả cái loan at all. So nếu mà chị được 10.000 cái PPP để chị trả nhân viên, chị xài hết 2.500 để cho trả nhân viên là 2.500 cái chị trả tiền rent này kia hay cái gì khác á, thì hết 10.000 chị khỏi phải trả lại. I see. Okay, so tóm tắt là chỉ là cái forgiveness là chỉ là có 10.000 thôi, với ông loan nào cũng vậy hả chị hả? Phải như không vậy? Không, cái đó cho cái PPP, cái maximum của cái PPP là tới hình như Libra, do you remember the maximum for the PPP amount? Yeah, so the maximum amount for PPP is $10 million. Yeah, the PPP tới 10 triệu rồi chị. Okay. So ví dụ giống như em trong cái trường hợp của em, tụi em là just self-employed, chị nghĩ is it worth to go to lấy cái 2.000 đó for cái advance rồi mượn cái loan nữa cũng phải trả interest, right? Đúng không chị? For cái idle thì phải trả lại with interest. Còn cái PPP thì không có cần trả lại at all. Okay. So giống trường hợp của em thì em không có qualify đúng không? Thì em không có employees. For the PPP thì chắc không. Okay. So chỉ là cái idle, cái idle loan thì em mà nếu mà chị có 2 người trong cái hãng của chị thì cái idle chị được 2.000 khỏi phải trả lại, thì cái loan của chị nếu mà xin được 10.000 thì chị chỉ trả 8.000 thôi. I see. Okay. So giống như em thấy nhiều loại loan SBA rồi go to, tức là kind of confusing, là go to the bank hay là go to SBA. So tóm tắt là cái chính phủ nó cho mình giúp cho mấy người small business là một trong 2 cái loan này phải không chị? Either mình go to PPT hay là cái idle phải không chị? Cái idle thì chị tới chính phủ SBA, còn cái PPP là chị phải tới nhà băng của chị xin. Cái là từ nhà băng. Okay, got it. Okay, alright, thank you chị, thank you so much. You're welcome. Bye chị. Debo, I have a question. I've heard that the PPP amount amount is forgiven, but you still have to pay the interest. Is that true?
I know if the whole amount is forgiven if they meet the 75% payroll. That's Okay. including the principal and interest. Okay. Principal and interest. So what did the banks get out of it? Well, they got guarantee from the SBA, from the Treasury. They just want to. We just use a lender as a means to disperse the money to the public. Okay. So they don't make any money off a PPP loan. Not that I know of. Now I have to read the fine print, but there's no fee, and everything can be forgiven up to 75%. 75% is used for payroll. So really, there is really nothing. The banks are doing all these applications. They're getting waves of it. And they don't make any money out of these loans. Well, there's the PPP is deferred for 6 months. So after 6 months, the borrower need to start make payments. So there may be some transaction fee or some if they're making payments, that means maybe it's not forgivable amount. There may be some interest paid to the lenders. Maybe they were waiting for the unforgivable amounts of people don't use it correctly, and not all of it is given. After 6 months, yeah. And they get probably 5% processing fee. There are no fees with these loans. So we actually received quite some questions. People ask if their bank couldn't process PPP, what are the other banks that can process? I would just refer them to the online lenders, and some of them doesn't require the borrower to open a checking account. But most banks serve their own customer first. So the borrower can shop around, go to different bank, Sandy Spring, Eagle Bank, but some of them just have limited capacity. They only serve their only customer, but the online lender is an option. Yep, the Kabbage.com, LadyCapital.com. I've also heard that if that bank isn't your bank, you don't have an existing relationship, they will do it if you open up a depository account. I heard TD Bank, they do that. TD Bank. Yeah, TD Bank is one of the bank. They you have to open an account, a depository account. Yeah. Okay. Are there any more questions? You also have my email and Libo's email and Cindy's email. If you have any further questions, feel free to contact us. I want to thank you all for joining us today. So Chris, thank you so much. Also Libo, those are so valuable information, and appreciate your time and expertise. Lots of questions. And thank you everyone. Thank you, Jay. And also Ken. Thank you. Appreciate your support. Thank you, everybody.